Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bạn từng nghe về giới siêu giàu chưa? Nếu bạn nghĩ rằng chỉ có tại Trung Quốc mới có các phú nhị đại, bạch phú Mỹ xuất thân từ gia đình giàu có, thì bạn đã nhầm. Vì ngay tại Việt Nam, chúng ta cũng có nhiều danh gia vọng tộc, không chỉ lắm tiền nhiều của, mà còn vô cùng quyền lực khi các thành viên đều có địa vị xã hội cao. Trong số đó có nhiều gia đình khủng, tầm ảnh hưởng rộng lớn, có thể sánh ngang với những đại gia tộc trên thế giới. Hãy cùng Thế giới hôm nay điểm tên những gia đình hào môn này để xem họ giàu có và quyền lực cỡ nào nhé. 7. Gia tộc họ Trương. Nhắc đến gia tộc họ Trương, nhiều người nhớ đến một nhân vật nổi tiếng, chính là vợ của nam ca sĩ Thanh Bùi. Ngay từ khi tin tức về đám cưới được tiết lộ, dân mạng đã không khỏi trầm trồ khi biết được gia thế siêu khủng của cô dâu Trương Huệ Vân. Gia đình của cô chính là những người đứng đằng sau tập đoàn Vạn Thịnh Phát. Trong đó, bà Trương Mỹ Lan, một người họ hàng của Trương Huệ Vân, hiện đang nắm giữ khối tài sản 12.800 tỷ đồng. Tập đoàn Vạn Thịnh Phát thành lập vào năm 1992 với tiền thân là công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Phát. Ban đầu, doanh nghiệp này hoạt động trong lĩnh vực thương mại và kinh doanh nhà hàng khách sạn, nhưng hiện nay Vạn Thịnh Phát tập trung kinh doanh bất động sản. Hiện đây là một trong những công ty hàng đầu Việt Nam trong lĩnh vực bất động sản. Đến nay, đây được coi là một trong những công ty gia đình lớn và bí ẩn nhất Việt Nam. Vài năm trước, tờ LA Times của Mỹ đăng tải thông tin và hình ảnh về khách sạn The Reverie bên trong tòa nhà Times Square. Đây là khách sạn 6 sao duy nhất tại thành phố Hồ Chí Minh với nội thất được thiết kế vô cùng sang trọng, lộng lẫy. Phòng đắt nhất tại đây có mức giá 400 triệu một đêm. Hóa ra, đây cũng là một trong nhiều dự án của tập đoàn Vạn Thịnh Phát. Chưa cần nói đến các bất động sản cao cấp, trong bữa tiệc cưới của Thanh Bùi và Trương Huệ Vân, người ta cũng đủ choáng váng với độ xa xỉ khi mỗi bàn tiệc có mức giá tới 35 triệu với đầy sơn hào hải vị. Bạn có muốn được một lần trong đời thưởng thức bữa tiệc cưới hoành tráng này không? 6. Gia tộc Lý Quý. Nếu bạn từng nghe đến tên tuổi của nhà thiết kế Lý Quý Khánh thì xin chúc mừng. Bạn đã biết được một thành viên trong gia tộc Lý Quý nổi tiếng. Đây là gia tộc gần như trùm trong ngành ẩm thực của Việt Nam. Trong đó, ông Lý Quý Trung được mệnh danh là ông Hoàng Phở khi sáng lập chuỗi nhà hàng Phở 24 vào năm 2003. Sau khi bán lại thương hiệu này, ông đã mang hương vị phở sang Úc qua một chuỗi cửa hàng tại đây. Sự giàu có của gia tộc này thậm chí còn đi vào truyền thuyết khi không ít người truyền tai nhau rằng căn biệt thự nhà Lý Quý rộng đến mức muốn đi từ cổng đến nhà phải đi xe tới vài cây số. Trong nhà có đến vài bể bơi và các thành viên luôn di chuyển bằng máy bay hạng thương gia và dùng hàng hiệu xạ láng. Sinh ra trong gia đình quyền quý này, không có gì ngạc nhiên khi các thành viên đều sở hữu phong cách sang chảnh, thân thái quý tộc từ trong trứng. Nhà thiết kế Lý Quý Khánh chính là một ví dụ tiêu biểu khi luôn toát ra khí chất hoàn hảo, hào nhoáng. Đó cũng là lý do vì sao kênh YouTube du lịch của anh lại cực kỳ sang chảnh mà chỉ có giới thượng lưu mới được trải nghiệm. 5. Gia tộc Nguyễn Lân. Được mệnh danh là gia tộc khoa bảng lâu đời bậc nhất Việt Nam, gia tộc Nguyễn Lân có rất nhiều thành viên là giáo sư, tiến sĩ và vô cùng thành đạt. Giáo sư Nguyễn Lân có tổng cộng 8 người con. Tất cả đều chọn nghề làm thầy cao quý, đó là thầy giáo và thầy thuốc. Cụ thể, giáo sư, tiến sĩ khoa học, nhạc sĩ Nguyễn Lân Tuất, người con cả của giáo sư Nguyễn Lân. Người Việt Nam đầu tiên được Tổng thống Nga Vladimir Putin phong tặng danh hiệu nghệ sĩ công huân Liên bang Nga năm 2001. Tiến sĩ Nguyễn Tề Chỉnh, người con thứ hai. Nguyên giảng viên trường Đại học Sư phạm Hà Nội. Giáo sư tiến sĩ nhà giáo nhân dân Nguyễn Lân Dũng, người con thứ ba. Một trong những nhà khoa học đầu ngành vi sinh vật học, chuyên gia cao cấp Viện Vi sinh vật và Công nghệ sinh học, đại biểu Quốc hội các khóa 10, 11, 12. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Cường, người con thứ tư. Nghiên cứu viên cao cấp, chuyên gia đầu đàn của bộ môn cổ nhân học. Phó tổng thư ký Hội khảo cổ học Việt Nam, giảng viên khoa lịch sử, Đại học Quốc gia Hà Nội. Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hùng, người con thứ năm, tổng thư ký Hội các ngành sinh học Việt Nam, giảng viên trường Đại học Sư phạm Hà Nội. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Tráng, người con thứ 6, giảng viên bộ môn hệ thống điện, trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Giáo sư tiến sĩ thầy thuốc nhân dân Nguyễn Lân Việt, người con thứ 7, viện trưởng Viện Tim mạch, phó chủ tịch Hội Tim mạch Việt Nam, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Y Hà Nội. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Trung, người con út, phó hiệu trưởng trường Đại học Ngoại ngữ, Đại học Quốc gia Hà Nội, phó chủ tịch Liên đoàn bóng đá Việt Nam. Truyền thống hiếu học của gia tộc Nguyễn Lân còn được truyền sang thế hệ thứ 3. Các con cháu, con dâu, cháu rể đều rất thành đạt. Tính đến nay, gia tộc Nguyễn Lân đã có hơn 20 giáo sư, phó giáo sư, tiến sĩ.
4. Gia tộc họ Phạm. Gia tộc họ Phạm được biết đến là gia đình sở hữu tập đoàn Phú Thái. Ông Phạm Đình Đoàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Phú Thái Holdings, đồng thời là Chủ tịch Hội đồng Doanh nhân và Gia đình Việt Nam, đã từng khẳng định con cháu của ông Đoàn đều được ông định hướng cả chục năm trước để tiếp quản công ty. Thậm chí ông đích thân lên lớp để dạy cho các con cháu về kinh doanh, gia đình. Có thể đây chính là lý do tập đoàn này luôn vững mạnh và các thế hệ trong gia đình đều có ý thức bảo vệ thành quả của thế hệ đi trước. Hiện tập đoàn Phú Thái Holdings có gần 30 đơn vị trực thuộc gồm các công ty thành viên, trung tâm phân phối và trung tâm kho vận trên toàn quốc. Ngoài ra, một gia tộc họ Phạm khác cũng rất nổi tiếng chính là gia tộc Phạm Nhật, với cá nhân nổi bật nhất là tỷ phú Phạm Nhật Vượng. Hiện nay, ông là tỷ phú giàu nhất Việt Nam và là người giàu thứ 286 trên thế giới với tài sản 5,6 tỷ đô la Mỹ. Với tài năng và tầm nhìn dài hạn, ông Phạm Nhật Vượng hoàn toàn có thể bắt đầu một gia tộc lớn trong tương lai. 3. Gia tộc họ Đặng. Tại Việt Nam, các gia tộc kinh doanh thì rất nhiều, nhưng gia đình mà tất cả các thành viên đều đam mê kinh doanh như gia đình ông Đặng Văn Thành lại rất hiếm. Ông Thành chính là người chủ của tập đoàn Thành Thành Công và cũng là người đã gây dựng và lãnh đạo ngân hàng Sacombank. Dưới sự dìu dắt của ông, Sacombank nhanh chóng phát triển và trở thành ngân hàng cổ phần lớn nhất Việt Nam. Trong khi đó, vợ ông, bà Huỳnh Bích Ngọc, đã cùng với tập đoàn Thành Thành Công trở thành doanh nghiệp mía đường khổng lồ. Vợ chồng của ông Thành có 4 người con, trong đó 2 người con lớn theo bố mẹ làm kinh tế. Đặng Hồng Anh là con trai cả của ông Thành sinh năm 1980, sau này nổi tiếng trong giới kinh doanh bất động sản gắn với thương hiệu Saconria. Con bà Đặng Huỳnh Ức My thì tiếp tục giúp Thành Thành Công khởi sắc với ngành mía đường. Nhờ đó, gia tộc họ Đặng luôn nằm trong top những gia tộc giàu có nhất Việt Nam. 2. Gia tộc họ Nguyễn Cảnh. Với truyền thống hiển hách suốt 600 năm, dòng họ Nguyễn Cảnh được đánh giá là một trong những danh gia vọng tộc lớn nhất Việt Nam. Phát tích từ Nghệ An, dòng họ Nguyễn Cảnh từng xuất hiện những nhân vật nổi tiếng, có truyền thống trung quân ái quốc. Đầu tiên gắn với sự kiện suy tôn Trần Quý Khoáng, cháu của Trần Nghệ Tông, lên ngôi vua năm 1409 và tiếp tục cuộc khởi nghĩa chống quân Minh của hai cha con Nguyễn Cảnh Trân và Nguyễn Cảnh Dị dưới ngọn cờ khởi nghĩa của vua Trần. Đời thứ 5, họ Nguyễn Cảnh có 5 cha con, anh em trong một nhà tham gia công cuộc Phò Lê. Song người có công lớn được các sử sách ghi chép là Thái Phó Tấn Quốc Công Nguyễn Cảnh Hoang. Sang đời thứ 6, dòng họ Nguyễn Cảnh có 4 vị quận công và 11 vị tước hầu. Đến thời hiện đại, hậu bối của nhà Nguyễn Cảnh vẫn phát huy truyền thống khi sản sinh ra hàng loạt nhân vật kiệt xuất, có thể kể đến thầy Nguyễn Cảnh Toàn, sinh năm 1926, mất năm 2017. Từng làm hiệu trưởng trường Đại học Sư phạm Hà Nội, kế đó giữ chức Thứ trưởng Giáo dục Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội Toán học Việt Nam. Ông Nguyễn Cảnh Dinh, sinh năm 1934, hiện 86 tuổi, từng là Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 5, 8, đại biểu Quốc hội các khóa 7, 10. Ông cũng là Bộ trưởng Bộ Thủy lợi, Bộ trưởng chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước. Nổi bật nhất, tỷ phú Nguyễn Thị Phương Thảo, CEO của tập đoàn Vietjet với khối tài sản 2,8 tỷ đô la Mỹ. Ông Nguyễn Cảnh Bình, CEO Alpha Book. Ông Nguyễn Cảnh Sơn, ông chủ Eurowindow cũng đều xuất thân từ gia tộc danh giá này. 1. Gia tộc họ Đỗ. Họ Đỗ cũng là một trong những gia tộc làm kinh doanh nổi tiếng nhất Việt Nam. Thế hệ đầu tiên là cụ Đỗ Thế Sử, năm 38 tuổi khi đang làm tổng biên tập báo Sơn Tây, sau đó cụ xin nghỉ về để làm kinh doanh. Năm 73 tuổi, cụ Sử thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển xuất nhập khẩu may mặc Gamexco, tiền thân của tập đoàn Doji. Ông Đỗ Minh Phú đã tiếp quản công ty và khiến công ty lớn mạnh không ngừng. Ông cũng là người đứng sau thương vụ đình đám, là gây dựng nên thương hiệu nổi tiếng Diana cạnh tranh với thương hiệu ngoại Kotex. Sau này được bán lại cho tập đoàn Unitim với giá từ 180 đến 200 triệu đô la Mỹ. Hiện ông Phú và hai người con nắm giữ toàn bộ cổ phần Doji Group. Doji hiện có 7 công ty con và 6 công ty liên kết góp vốn, nằm trong top 3 ngành trang sức Việt Nam. Ông Phú còn là chủ tịch hội đồng quản trị ngân hàng Tiên Phong, TPBank, với khối tài sản khổng lồ cũng có cơ ngơi ngày càng mở rộng. Các em là Đỗ Anh Tú, Đỗ Anh Tuấn, Đỗ Quốc Bình, Đỗ Xuân Mai, Đỗ Kim Dung đều tham gia vào công việc kinh doanh tại nhiều công ty khác nhau. Trên đây là 7 đại gia tộc quyền lực và giàu có, nắm giữ khối tài sản khổng lồ và có vai trò quan trọng trong nền kinh tế Việt Nam. Nếu bạn yêu thích video này, đừng quên like, share và comment cho chúng mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.